Đây có hai con. Hết rồi. Chú Lam ơi, có trứng gà này con. Đấy. Có trứng này con. Ôi, nằm ở đấy à? Chơi đấy hả con? Đây này, có trứng gà đây này. Đấy. Để bác con ạ, hôm nay gà đẻ rồi. Đấy. Này, để đây nhá. Đây, cùng mấy nào. Ôi ơi, nhiều thế nhỉ. Thế nhỉ. Chú Lam ơi này. Ôi, trứng này con. Đấy. Chú Lam vậy này. Chú Lam. Đấy, trứng muốn đấy, đấy thấy không? Đấy, trứng muốn vừa nhặt đấy. Trứng gà đấy con, trứng gà nhà mình đẻ đấy nha. Gà giỏi quá. Để nhiều trứng này rồi. Đấy, con thấy không? Đấy, trứng này. Con gà nhà mình đẻ đấy nha. Gà giỏi nha. Bố chưa làm ổ cho nó ấy con ạ. Nó có chuồng mà chưa có ổ ấy. Đấy. Đẹp nhỉ con nhỉ. Mình còn mấy đứa mình mang đi bán nhỉ. Bán lấy tiền nhỉ. Để trong đây nha. Ôi ngoan lắm rồi nhỉ. Ở nhà mình chứ nhỉ. Để xem nào có mỗi đốt con không. Không có mỗi đâu. May quá. Có mỗi đốt con rồi. Con gà mình giỏi quá nhỉ. Biết để trứng rồi nhỉ. Rồi, con nằm xuống giường nhá. Để bố đi làm ổ cho trứng nhá. Được chưa? Cho gà nhé. Để trứng nhé. Làm ổ cho gà nhỉ. Hôm nay trời nắng lắm con ạ. Con nằm ở đây nhé. Đã. Ok nhỉ. Đặt để chơi nhá. Đó con ạ. Làm này nhé. Để chơi nhá. Bố đi làm đây.
Đấy, xong rồi cầm này, xong rồi pha sữa được phải không? Lửa cháy lên đi nhỉ. Ngoài nhà nhé, bố pha sữa cho con nhé. Rồi nhỉ, bố pha sữa cho con xong là bố mình nấu cơm nhỉ. Ở đây con, vào nhà đi, đấy, ở đây nhé. Nằm đây nhá, ơi, để bố đi pha sữa nha. Rồi, làm sao rồi, nằm đây nhá, pha sữa nhá, con bé nữa nhá, được chưa? Rồi, bắt đi pha sữa cho con ấy nhỉ. Nằm đây nhá, ở đây nhá. Lên một tí.
Lâm lấy giỏi thế. Con lấy được rồi à? Con tập mãi không lấy rồi phải không? Con giỏi quá nhỉ. Cố lên con. Rồi. Đấy con cho con. Giỏi quá, giỏi quá. Con lên nha. Con giỏi quá nhỉ. Con lớn con biết làm việc rồi phải không? Rồi. Ngoan quá nhỉ. Đấy nhỉ. Con lấy vừa rồi nhá. Đâu? Con mệt rồi phải không? Một đứa con xuống nha. Nào. Ui, ôi con nào. Ui, ôi này. Con lấy rồi phải không? Con lấy giỏi quá nha. Nó quạt cho con nào. Hôm nay trời nắng lắm con. Ui, bố đi làm về tất cả mồ hôi kìa đây. Đấy. Ngon quá nha. Thương con lắm. Đặt để bố quạt cho nha. Hôm nay bố làm ổ cho gà để trứng nha. Gà để trứng nhiều rồi con ạ. Làm dọn hết nhà. Cho em bé bảo mà dọn hết nhà. Không ạ. Con nghỉ ở đây nhá. Để bố đi đan cho con gà cái ổ nhá. Cho con nó để trứng nhá. Ôi ôi. Đấy, nó đưa vào trong một tí đi. Đấy. Đấy, rồi. Đây. Làm đấy nhá, mới làm nhá. Cho coi nó nhá. Ở chỗ này bận nhỉ. Làm theo mình nhá.
Nhiều quả mà to rồi đấy. Mang về sẽ được nhiều lợi ích. Chú Lam ơi, về con. Nhiều trứng quá. Đây ta để nhiều quá. Trứng gà rất đẹp.
đẻ đây à? Nhiều trứng quá. Trứng đẹp quá. Này mình sẽ mang chợ bán vào sáng mai. Để làm quả cho nó đẻ tiếp. Một bát sữa rồi. Bây giờ mình ăn sữa nha con nhỉ. Đấy. Con ngồi dậy rồi á. Ôi sữa. Đấy. Ui giời, thích không? Quá nha. Đấy, đây nha, đây để ngồi dậy nhá. Rồi. Sữa nha. Nhờ. Mình ngoan quá nha. Rồi, bỏ sữa nha. Ăn đi con. Đây, đấy. Giỏi quá. Ăn đi con, cố lên. Ăn cố vào. Cố vào cho nhanh lớn nhé. Không biết lẫy rồi mà nhỉ. Ăn lớn rồi nhỉ. Rồi. Còn biết bò nữa chứ nhỉ. Rồi, ngoan quá nhỉ. Ôi trời ơi. Rồi. Ngoan quá nhỉ. Cả ngày cho bố làm việc. Rồi. Giỏi quá. Dạ. Ăn đi con. Mai mình chợ có nhỉ. Mai mình chợ bán trứng. Chợ bán trứng để lấy tiền mua đồ chơi cho con nhé.
Bây giờ bán chậm như dưới này. Phải luôn á. Họ xong mua đúng không? Phải đâu. Nước ngồi trên thì ông bán chậm này quay đến chín không phải rau. Em quay tận chỉ bà ấy là đéo chín. Cá với chế bà. Kéo bay rồi. Đi đâu cho nó mệt. Theo đùi mình cho nó mệt. Bao giờ được quả? Bây giờ nó gặp lại nó học nha. Chị 20 nào? 20.000 hả? Cái khăn ngồi xuống mới để được ra đó. Đây với nhá. Bánh mì đặc ruột thơm ngon nào. Giá đi mà. Hành mua xương cặn là to thế. Bao tiền? Bao tiền? 100 triệu. 5.000 quả. Con người con nó không ba chân đen đâu. Ba. Không phải ta. Mua cái gì? Có ta vợ. Trứng bao nhiêu cháu? Không ạ. Con xem cái này là lòng của Ba cái bánh này mua nốt cho hết để đi về nhé. Trứng bếp đấy thì thắm. Chờ em. Mua đâu bà, ăn đâu. Hôm nay ít người mua lắm, đi đông họ sẽ đi mua quần áo rồi anh à. Anh đã có là mua cho bé nhà bà cứ mỗi ngày là được 15 quả. 10 quả là 4.000. Có quả bự, quả tròn tròn đấy. Này ra con cảm thấy cho bà cái. Là ai bà bốc đi. 10 quả là 50.000 quả.
Đưa bà Mui ấy. Đưa bà Mui ấy. Mai đưa bà Vui. Bà Vui đâu? Bà Mui bà đi lên trên này kia ấy. Thằng đi bán cá kia, tiền lúc này túi. Con đi chợ nó quay. Đây còn 2 cái. Chào người đẹp. Người đẹp ăn cá mắm thôi à? Ăn cá mắm ngại quá rồi. Nguyên cá ấy à? À có cá rô thế. Đấy, quần áo đâu nhờ bộ to, hôm nay đút bộ to vào rồi, về lại rộng quá. Bộ bé đây. À quên. Của đó mùa hè. Mua quần áo cho con gái mà. Thích cái nào? Giống đâu, giống đâu. Đây nó thì nó lại quay lại một trên. Cái kia cho bán không? Bỏ cái này. Không xem nó không đủ. Không đủ bán ở chợ. Bán ở nhà rồi. Đây có thể đâu. Cái hàng đấy thì bán ở nhà. Đây là dùng pin không nhỉ? Dùng pin luôn. Qua là dùng pin không? Không có. Buông lắp pin được. Ở đây ra đang tiếp xí được mang cháu cốc ấy. Vâng, một cốc. Đấy cái tỷ cố gắng nó mới được có một cốc cái tỷ thì còn đi cả đúng cây. Đấy đâu nhỉ? Đơn đỏ. Biết hóa đơn đỏ nó đẹp như thế. Biết cái hóa đơn đỏ đẹp như thế. Cái hóa đơn đỏ đấy chứ phải hóa đơn đỏ nhá. Bao tiền con? Đây loại này 200, loại này 300, 250. Có nhiều loại lắm. Bắt con nào tiền con đấy. Đây con này thì con 300, loại này 250 này. Loại này 200 nhỏ tiền. Bắt con nào bắt. Đấy con này bắt con này. Con này bao tiền? Con này 300. Không thì lấy loại 250, loại 200 này này. Đây con này là cháu 200 nhé. Thôi thì đấy. Đấy thì Đây cháu thưởng cháu bảo em. này đẹp lắm. Xin nhé. Ôi chị lấy tiền luôn, cho luôn gì luôn.
Con dậy rồi à, để con chơi bố nha. Đây, ngồi đây nha. Đang này, đấy, em chó đẹp chưa? Dạ, mình cũng mua em này. Đây là em chó đồ chơi, còn em chó đen mình cũng mua nữa. Thấy không? Chơi đẹp thế nhỉ? Con nhỉ? Đây nhá, đi xem gà nhỉ, chân gà đấy kìa, đi con, đi xem con gà thôi, gà ăn nó đẻ trứng nhá, đẻ trứng nó chục làm nhá, con thấy chưa? Tài đi. Có thích gà không? Gà nhỉ? Đẹp không nhỉ? Mình đi bên nhà nhỉ? Bên nhà có mặc áo mới thôi nhá. Cái bộ đồ này muốn mua thôi nhá. Áo mới nhá. Ra đi nhiều nhá. Làm về đây. Đẹp quá, đẹp làm đẹp. Ôi, mới đấy nè. Ôi, mới đẹp quá nè. Đấy, ôi, mới này màu xanh mát quá nhỉ. Mùa hè rồi. Ôi, thấy không? Đấy, đồ chơi này. Ngon quá, chụp làm rồi nhỉ. Ôi, đấy, em biết chơi con chó này không? Đó. Nhỉ. Có mắt nào ạ?
Mà Điện thoại kìa. Con chơi ở đây nha. Bố đun nước pha sữa cho con nha. Bố nấu ăn nữa nha. Rồi, ngoan các bạn nhỉ. Ngoan cho mình cho ăn chút nữa nha. Giờ con mình vẫn về ấy nha. Giờ con lắm nhỉ. Chơi ở đây nha.
Đây con. Đó, con. Được. Em mang 14 nhá. Đặt chưa đẹp đâu nhỉ? Một chấm một cho con đây nhé, để con quen nhé. Không tí nữa nào. Ngoài thôi nhỉ. Rồi. Nhiều lắm nhỉ. Đưa con vào nhà nhá, bón cơm nhé. Đây sướng lạnh lắm con ạ. Vào nhà nhé. Được. Rồi. Con đây để bón cơm nhé. Ngoài trời tối rồi con ạ, lạnh lắm nhé. Đó là sương xuống đấy, ban ngày thì nóng, tối thì có sương. Đấy nhá, với măm măm đây, đây nhá. Đây, ăn đi. Nha. Đây. Được nha. Giúp làm mâm 14 nha con ơi. Ăn cơm 14 nha.
Chú Lam ơi, để làm cho con cái đánh này, củi này, con thấy đẹp không? Chú Lam thấy đẹp không? Đấy, con lớn rồi là con phải đánh củi nhỉ? Đấy, cô đang làm rể đấy, con thấy không? Đấy. Cái này gỗ nàn đấy con ạ. Nhiều nhỉ? Để bố làm nốt nhé, bố làm nốt cho con sau nhé. Con làm ở đây chơi nhé. Để bố làm nốt nhé. Em bé của bố này rồi. Ngoan hơn, Phúc Lam đã lớn rồi. Ngoan hơn. Không thế, đây thôi, nhiều lắm rồi nha. Ngoan đấy nha. Giỏi lắm nha. Này. Rồi. Này. Đây, đồ chơi cho con này. Đấy. Đây là con chó em này. Cho em đồ chơi này. Đợi lắm nha. Đợi một quạt cho em. Chúc nào này. Để đây nhá. Để cho con chơi nhá. Đấy. Con lớn rồi nha. Con biết rồi đấy. Trung Lam của bố giỏi lắm. Với cả chơi đồ chơi nữa rồi chứ. Con chơi ở đây nhá. Bố làm con này củi nhá. Con có chỗ chơi nhá. Yêu lắm rồi nha. Chơi em chó này nhé. Làm nốt đã. Nó ở đấy nhé. Được nha.
Chú Lam ơi, chú Lam, trên này ngoan nhá. Bố làm nốt nhá. Sắp xong rồi. Chú Lam ngoan nhá.
Có pha sữa rồi để bố cho Trúc Lam uống nhá. Này, con đi con. Đói rồi phải không? Đói lắm rồi. Đúng rồi. Đấy. Không nghịch nữa. Không nghịch nữa đâu. Nhá. Ăn tài đi xong là để bố lau sạch cái cụi kia xong là Trúc Lam ngủ ở đấy nhá. An toàn nhá. Đúng rồi. Cố ăn vào nhá. Tốt quá nhỉ. Đấy. Hôm nay là bố lau xong cái cũi rồi. Thì là bố vệ sinh xong là bố lau sạch sẽ xong là con nằm trên đấy ngủ nhá. Con lớn rồi nhỉ. Con lớn rồi, con biết lẫy rồi. Ăn đi con. Rồi mình ăn đợi quá. Đấy. Ăn hết thế này chứ. Hết bình sữa như này nhá. Hết bình sữa này mới ăn bánh ngon. Đúng rồi. Con. Thôi.
Ôi Trúc Long ơi, có nhà lấy bố lâu không? Thằng có mệt không? Cho em chó à? Đây, ơi ơi, hôm nay bố chặt tre, chặt tre làm chuồng dê nhá, làm cho dê cái sàn nhá, có trời sắp mưa rồi. Làm ở nhà ngon nhá, giỏi lắm nhỉ. Ôi nhời, rồi cuối này mới làm yên tâm hẳn lên nhỉ. Giỏi quá, ngoan lắm nha. Ơi ở nhà đợi bố nhá. Yêu lắm nhỉ. Con đói chưa? Để bố đưa nước pha sữa cho con nhá. Uống nước pha sữa để Trúc Lam măm măm nhá. Trúc Lam giỏi lắm thôi nhỉ.
Đây em chó lên nhá. Đây là ôi hết pin rồi, không cần hết pin rồi, không cần pin đâu nhỉ, mình chơi này thôi nhỉ. Đấy, yêu thế chúng làm ngoan nhỉ. Đấy, còn đây nhá, bố pha sữa cho con nhá. Đây rồi, Lam ơi, bố pha sữa xong rồi. Ngoan nhỉ. Muội đã nha con, muội xong ăn sữa nhá. Ngoan con về đây nhá. Ô bên nào. Yêu quá, sữa quá đi. Ôi, con nhà ngoan thế nhỉ, không nhẹ đâu phải không? Gần đó nhỉ. Em sữa trên nhá. Ngồi đấy con ạ. Đi ăn sữa nhé. Con đói rồi phải không? Yêu lắm nhỉ. Đây, ui dồi, nằm ở đây nhá, nằm đây ăn cho thoải mái nha. Ôi giỏi quá nhỉ. Hoan hô tức là. Đâu để bố đo cái này vào nha. Ui, không ăn sữa nha. Chụp làm thật là ngon nha. Bữa nay được việc lắm cho làm ạ. Làm chuồng cho con dê để mình đỡ mưa nó có chỗ ăn cỏ nhỉ, không có là mưa là không đi thả được đấy nhỉ. Đúng rồi. Đây sữa của Trúc Lam đây rồi, măm nào nguội rồi. Ngon hơn. Đợi quá rồi, đợi quá. Đúng rồi, Trúc Lam ngoan, đợi quá. Cố gắng lên nha, hai bố con mình cùng cố gắng nhé. Đúng rồi, cố gắng để phát triển trang trại nhé. Mùa mưa là dê ướt hết nhỉ, dê ướt là không được cỏ đâu. Bây giờ bố mua cái bình sữa khác cho nhé, bình sữa có tay cầm nhé. Chú Lam lớn rồi nhỉ, khác cầm được rồi. Cố lên con. Rồi thì được 5-6 tháng là mình ăn bột nha, Chú Lam nha. Ăn bột thì mình lớn được nha. Con lớn nên là bố pha bột cho con nha, bố quấy bột cho con nha. Rồi. Con lời bố nhé, để cho ngủ nhé. Có chuyện anh cho ngủ nhé, cho Lam nhé. Được lại được.
Thank
Trúc Long ơi, con chơi ở đấy à? Ôi, nó mệt không? À, ôm một cái nào. Ôi, Trúc Long của bố ơi, đẹp quá nhỉ. Ơi, nếu nay bố làm chuồng dê con ạ. Làm xong rồi. Làm cái sàn cho con dê ấy. Để lúc mưa nó ăn cỏ ấy. Cho ăn cỏ ấy. Nha. Ăn ngoan chứ. Đấy, chúng ta con ở nhà phải không? Có thích nằm trên cúi không? Nằm trên cúi xong rồi nằm ở giường nữa nhỉ? Đúng rồi. Giờ con đói chưa? Hả? Ngoan lắm nhỉ? Thường thế nhỉ? Về nhà một mình mà ngoan thế chứ. Mình đi xem con dê nhá. Đi xem con dê mẹ và dê con nhá. Đi nhỉ? Trời nó không nắng đâu nhỉ? Con đưa con ra sưởi nắng một tí nhá. Rồi xem dê luôn nhỉ? Đi thôi. Ta xem dê thôi. Đấy, các bạn thấy chưa? Có xong chuồng dê rồi. Đấy, dê này, với con thì với mẹ đấy. Thấy chưa? Đấy, cái con ăn no rồi. Cái như ăn no rồi. Đấy, thấy không? Đẹp không? Con ơi, con dê ơi. Đẹp này con nhỉ? Con thích con dê không? Đó, con dê ăn cỏ đấy. Đấy. Rồi có chỗ chuồng để nó đỡ bị nắng mưa rồi. Làm thích không? Tiền quá nhỉ. Làm thích con bé sao? Đây là chỗ rồi nhỉ. Yêu nhỉ, làm nhỉ, yêu nhỉ. Các bạn khỏi nhá, nghỉ ngơi nhá. Làm nghỉ về thôi. Về thôi. Bài gì nhá. Nước sôi rồi. Thôi để bố pha sữa Trúc Lam nhé. Để bố muộn đi pha sữa Trúc Lam nhỉ. Đi vào nhà nhé. Nhà để mình pha sữa cho con nhé. Con ngồi chơi trong nhà nhé. Đây. Con nằm ở trên ghế đợi bố nha. Ui giời, nó thoải mái hơn nhỉ. Giỏi quá. Hai nơi giỏi quá nào. Hoan hô hoan hô. Hoan hô hoan hô. Hoan hô hoan hô. Nhiều quá nhỉ. Đấy. Đây nha. Rồi, con đây đợi bố nhá. Qua sữa cho con đói rồi nhỉ. Hoan hô Trúc Lam. Nhiều lắm nhỉ. Đi pha sữa nhá. Ở nước sôi rồi. Và nhanh rồi nhỉ. Con này là ngon lắm. Thế đây bố nhá.
Con sữa không rồi, con lại muốn đâu không? Để đây nhé. Rồi, uống sữa thôi. Đói chưa? Đói chưa? Đâu? Măm nào, măm sữa nào. Rồi, ngon lắm. Ngon lắm. Đi chị nhỉ. Cả một bộ ngon chứ nhỉ. Nhiều nhé, một cái lớn nhé. Cố gắng lên. Anh lại cần tắm bình rồi chứ nhỉ, rồi mình sẽ được một cái lợi. Định nó căng này. Cháu biết rồi. Mà,